Người đời thường nói rằng khi bạn bắt đầu già thì cũng là lúc bạn ngừng theo đuổi những giấc mơ. Trong khi mọi người đều hiểu rằng không có ai có thể quay ngược lại được thời gian. Quận hạt Fairfax muốn là một nơi mà chúng ta có thể tiếp tục có những ước mơ lớn hơn và có cơ hội để đạt được những ước mơ đó cho dù bao nhiêu năm tháng tiếp tục đi qua. Để giúp chúng tôi làm được điều này, quận hạt Fairfax cũng như trong các thành phố của Fairfax và Falls Church đang phổ biến ra một chương trình khảo sát của cộng đồng dành cho những người ở lứa tuổi 50 và lớn hơn. Trong tháng 2 này, hàng ngàn người lớn sẽ được ngẫu nhiên được chọn lựa để hoàn thành cuộc khảo sát. Mục đích nhìn vào những kinh nghiệm, phương cách sống và sự nhận thức về tiến trình lão hóa ở tại Fairfax. Xin vui lòng dành ra một ít thì giờ trong ngày rất bận của bạn để trả lời những câu hỏi liên quan đến việc sinh sống trong quận Fairfax. Câu trả lời của bạn rất quan trọng, cũng như tầm mức quan tâm mà những nhà lãnh đạo trong quận hạt có cố gắng phát triển, tìm kiếm những chương trình để phục vụ cho bạn khả quan hơn. Xin vui lòng theo dõi những diễn tiến của chúng tôi và tìm thêm phương cách để chia sẻ ý kiến hoặc những đề nghị tại fairfaxcounty.gov. Chỉ cần sử dụng công cụ tìm kiếm để tra cứu về đề tài 50 lớn hơn khảo sát cộng đồng. Trân trọng cảm ơn quý vị.